Hi, xin chào mọi người nhé. Hôm nay mình sẽ unswap hai cái bàn phím cơ ừm, cho mọi người xem nhé. Do là mình nhận hàng ở ngoài đầu hẻm á, cái hẻm mình là vùng xanh nên nhận hàng là từ đầu hẻm đem vô chứ không có chứ shipper không có giao hàng trực tiếp được, nên mình đựng trong cái bịch cốp mắt nha. Rồi, đơn hàng đã thanh toán trước. Đây, nhân vật của chúng ta, bàn phím cơ của Roya Colors. Xịt khử khuẩn trước nha mọi người ơi. Rồi, bây giờ mình sẽ unswap một cái bàn phím cơ này là sẽ hỗ trợ full custom nha, và mình có thể là thay thế cái keycap nè, cái switch. Cái này là hỗ trợ hot switch luôn, nên mọi người mua cái bàn phím này là sẽ được tùy biến theo sở thích của mọi người nha. Thì đây mình sẽ bấm thử cái tiếng của cái switch cho mọi người coi nghe nhé. Mình đặt mua là cái blue switch, cái tiếng nó kêu là tách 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 tách. Rồi bật. Cái này là hỗ trợ Bluetooth. Rồi, bàn phím nó sáng hết bàn phím, có nghĩa là bàn phím có nghĩa là tất cả các switch đều hoạt động ổn nha. Đó. Đặc biệt là cái bàn phím này nó có hỗ trợ là cái màu ở trên cái app luôn. Thì để mình test hai cái bàn phím xong rồi mình sẽ cài cái app và tùy biến thử cho mọi người coi nha. Đó. Đây.
mình nhấn vô mà cái nút nó đều hiện lên hết, có nghĩa là nó được hoạt động tốt, không có phím nào bị lỗi hết. Đó, cái phím bấm rất là đẹp. Đó, mình thích nhất là cái kiểu mà hiệu ứng như vậy nè. Đó, bấm tách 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 tách. Rồi mình sẽ test cái bàn phím này, nó sẽ hỗ trợ là USB Type-C luôn. Để mình để cái bàn phím này lên bàn đi. Rồi thì trong cái hộp nó sẽ có cái puller. Cái này để tháo cái keycap ra. Rồi một cái cổng sạc USB Type-C. Nó không có cái đồ để không có dụng cụ để tháo cái switch ra. Thì để mình sẽ tìm mình mua cái đồ tháo switch. Mọi người có nhu cầu mua bàn phím cơ này á, thì link mua hàng mình sẽ để bên dưới nha, bên dưới cái comment của clip. Rồi để mình test cái còn lại luôn nha. Cái này hai bàn phím mình đều là slew switch hết nha. Mọi người muốn thay đổi cái switch khác á, thì mình sẽ mua về, rồi mình mua cái bộ switch thì có Gateron Red nè, Gateron Red Blue, rồi Rouse, rồi Green switch. Rồi nói chung là có nhiều. Đây mình sẽ giới thiệu các loại switch như tactile switch thì cái âm thanh nó sẽ không có lớn, tại vì cái switch nó khi bấm xuống và nhả lên nó sẽ lên một cách từ từ và nhẹ, thì nó không có búng, không có nảy ra mạnh, thì cái âm thanh nó không có lớn lắm và nó rất là êm tai. Ngược lại thì cái rin với cái lu á, nó có cái khất, khi mình bấm xuống là nó kêu một cái tách, bấm lên bấm xuống nó sẽ kêu tách tách tách. Còn dòng linear, black nè, red nè, silver, do nó không có khất và nó đi lên, nó trượt xuống, trượt lên, nó mượt. Rồi bây giờ mình sẽ nghe âm thanh của từng loại switch.
Flow Switch nó cái hiệu ứng rất là đẹp. Để mình test hết mấy cái nút nha. Này. Đó, mình test nút từng nút. Mình bấm vô mà cái đèn nó lên, có nghĩa là cái nút nó không có bị lỗi. Rất là đẹp. Thì mọi người có nhu cầu mua hàng á, thì mình sẽ để cái link mua hàng ở bên dưới. Cái này là full custom nha. Cái là giờ có thể thay đổi được cái keycap này và thay đổi được cái switch. Để mình tháo cái keycap ra cho mọi người coi. Thì nó có cái puller nè. Sử dụng cái này. Here are some results from a search. Đó. Cái switch này là mình sẽ thay đổi được nha. Cái switch này để mình chỉnh cái đèn lên cho. Chỉnh cái đèn lên. Tại vì hiện tại là đang bị cúp điện. Rồi, tạm biệt mọi người nhé. Bây giờ mình sẽ test với cái bàn phím nha. Rồi thì cái bàn phím này nó sẽ có hai cái cơ chế hoạt động nha. Một là mình xài cái dây, hai là xài cái Bluetooth. Rồi bây giờ mình sẽ test cái bàn phím nha.
này Ctrl Shift Enter, Backspace F1, chuyển đổi cái numlock, run lock, bao, home, end, del, insert, bay up này, insert này, bay down nè. Nó không có cái phím bên numlock, nó chỉ có M, L. F1, F2, F3. Bây giờ mình sẽ kết nối Bluetooth ha. Bluetooth on off nè, bật lên. Nó chữ Q này nè. Nó khi mình vừa bật Bluetooth lên là ở trên cái, khi mình bật Bluetooth là trên màn hình nó hiện cái biểu tượng connect nè, click yes. Connect. Rồi. Do thiết bị ready to go. Đó, giờ mình gõ bàn phím này là rồi để mình quay lại màn hình nè. Có. Tắt mạnh cái đèn, tắt hai cái luôn.